as far as I just briefly about some of your other services, case management. What is entitled to do that? Yeah, in case management, we help clients see what kind of resources are in the community that might be of assistance to them that they're eligible for. So perhaps they don't have the gold card and they would qualify for that, or food stamps. And so we try and connect them with all the resources that are in the community that they're possibly eligible for. Okay. Kính thưa quý vị, là ngoài ra dịch vụ gia đình còn có đem đến cho quý vị, nếu mà quý vị nào cần những thẻ vàng, Medicaid vân vân, thì cũng sẽ có những điều hợp viên giúp quý vị điền những cái đơn đó. What else? Sure, and one of the other things we connect them with is sometimes we like to see what are ways to get out of the cycle of poverty. Okay. And so there's an individual development account. It's a match savings that we work with a lot of our clients in the financial coaching. Okay. And we refer them to that program. And in that, they can actually, if clients have a minimum of $25, $35 a month they set aside, they get $2 for every $1 they put in the account that they can use towards a home, education, or starting their own business. So it's a really great opportunity. Oh, how does that work? Can you explain a little bit about that? Sure. Hold on. So it's a program where it's aimed to get you out of the cycle of poverty. So out of that minimum income, I'm guessing, right? Or something like that. Yeah. So if I tell you like, oh, I make so and so amount. Yeah, so it is income. It does require that you meet income guidelines. Okay. And that you're working a small amount. And what we kind of usually tend to see is that once somebody has an asset, they've got something they're investing their money in. They've got their own home, their education. They've got further opportunities available to them. Okay. And it's a process that somebody has up from 6 months to 4 years to save for those items, and they receive basically free money, which is nonprofit or government money that's being added to their account on top of their deposits each month. Oh, okay. So it's kind of like, okay, so I come to you, kind of like I open an account. Okay, so I deposit in here. So say I want to, buy a house. So I deposit into the account, say $10 a week. You guys will match that. And you guys will put more money in it. Yes. Oh. Yes, the money is held in a credit union, and you'll receive, or a bank, depending on which agency you go with. Okay. And the client would receive statements each month so that they can monitor their account, see how it's growing. Oh. There's also, which is really great, classes that are part of it. So if somebody wants to be a first-time home buyer, there's first-time home buyer classes where they can find out about other programs that might be helpful to them with down payment assistance. Cô, con thấy cái chương trình này thì quá là hay. Một cái chương trình có thể giúp mình nếu mình muốn mua xe, mua nhà, cô có thể cho con biết thêm. Cái chương trình là cái chương trình có tính cách dài hạn. Thành ra nó sẽ kéo dài từ 6 đến 4 năm. Cái chương trình đó đại khái như thế này, với những gia đình có lợi tức thấp thì chúng tôi khuyến khích họ bằng tìm đủ mọi cách để có một cái saving, và chúng tôi sẽ qua chương trình giúp đỡ họ, hướng dẫn họ về cái cách quản lý về tài chính, hướng dẫn họ làm sao mà giảm bớt đi cái mình muốn chứ không phải là cái mình cần, và mỗi tháng cố gắng làm sao để dành, cố gắng làm sao để có tiền để dành. Và khi họ có tiền để dành thì chúng tôi, thí dụ như họ bỏ được 2 đồng thì chúng tôi giúp cho họ bỏ 2 đồng vô cái tài khoản saving đó, tài khoản tiết kiệm đó, và để lâu dài cái số tiền đó mình dùng vào việc học, vào việc mua nhà. Đó là cái chương trình mà chúng tôi rất là muốn cộng đồng tham gia vào. Dạ vâng, để Phương nói thêm, đây là một cái chương trình nếu mà quý vị nào muốn mua xe, mua nhà vân vân thì quý vị cũng phải bỏ vào một con số tiền, và hội dịch vụ này sẽ bỏ thêm một con số tiền nữa. Đây là một cái số tiền miễn phí, một cái phần trăm nào trong đó để mà giúp quý vị đạt được một cái ước mơ của quý vị. Nếu mà giả sử như một tuần quý vị bỏ vô 30 thì hội gia đình sẽ bỏ thêm vào trong đó 2 đồng nữa cho quý vị. Thì qua một cái thời gian từ 6 tháng tới 4 năm thì quý vị sẽ được một cái con số tiền lớn hơn, thì quý vị có thể dùng cái đó để mà mua xe, mua nhà vân vân. Okay, so that's a really good program. I really like that. Is there anything else that you want to add? Any of your other interesting programs? Sure. We have another great program for working parents for a car loan. And it's a really great option because a lot of times some of our clients that are working parents, they don't have necessarily, if they don't have credit, or maybe they don't have perfect credit, they don't have access to very low interest car loans. Our Ways to Work program, it's been established nationally for several decades, and we're the only city in Houston, the only agency in Houston to offer it. And it's a great way to access a low interest vehicle with
with affordable monthly payments where you have the opportunity to build your credit again, and also take advantage of financial education. Okay. Now, you know what, I hear that you know, with this economy, there's so many car companies that are like, oh, you know, low interest, this and that. I mean, what separates you guys from them? Oh, sure. We do provide, again, the financial education piece. We've been established for many decades, and we're a nonprofit, so we're not there to make a profit. Right. And what we like to do is empower the clients in the process when they are approved for the loan between $4,000 to $6,000. We don't want them to go to dealerships unprepared, so we give them a list of dealerships we've worked with in the past that have worked well with our clients. Right. We also recommend they get their whatever vehicle they're interested in an inspection done to make sure it's really going to last them over, you know, a long extended period of time. Right. And we're there with them throughout the process. So if they need repairs or something comes up, they know who to call, and they have a support system, and they're not just dealing with a business. Right, and then it is the first time, if you're a first-time car owner, you need all these resources, all this information, because you know otherwise you can get tricked in all those car dealerships. Và cô ơi, có biết được một cái chương trình nữa là dành cho những người nào mà lần đầu tiên mua xe. Thì chương trình của tổ chức phục vụ gia đình, cái chương trình này, trong cái chương trình đó có một cái chương trình khác gọi là chương trình phương tiện đến sở làm. Cái chương trình này nhằm giúp cho những người đang làm việc và gia đình có con có lợi tức thấp, với những người giúp cho những người hoặc là cái điểm credit họ quá thấp hoặc là không có credit để họ có thể tới thẳng dealer mua một cái xe, thì cái chương trình này giúp cho họ có được cái xe để đến chỗ làm. Họ có thể mượn được maximum là từ 4.000 tới 6.000. Họ có thể tới cái dealer, họ chọn cái xe nào họ thích và sẽ thông báo với lại bên tổ chức phục vụ gia đình. Bên tổ chức phục vụ gia đình sẽ giúp họ mua được cái xe họ mơ ước. Dạ vâng. Và thêm nữa thì hội tổ chức gia đình cũng có thể giúp quý vị về, nếu mà quý vị nào lần đầu tiên không có biết là mình muốn sửa xe ở đâu hay là mình sẽ đi mua xe ở chỗ nơi nào, thì tổ chức gia đình cũng có thể hướng dẫn quý vị về mặt đó. Tại vì Philly cũng biết là nhiều khi lần đầu tiên mua xe mình không có biết làm cách nào, thì đây là một cái dịch vụ rất là tốt. Và trước khi chấm dứt chương trình, before we end the show, Erin, do you have any last message to the audience, maybe how they can access your services? Sure, yes, thank you. Please, if you're interested in our services, you can call our number. It's our general number for 713-861-4849, or you can visit our website to find out about all of our programs, and it's www.familyservices.org. Thank you so much for being here. Và cô Nguyệt, nếu mà quý vị nào muốn biết thêm về những cái dịch vụ của Family Services thì sẽ gọi và qua những trang web nào? Dạ, kính thưa khán giả Van TV, khán giả muốn biết thêm hoặc là muốn tham gia vào chương trình của tổ chức phục vụ gia đình có thể vào trang web www.familyservices.org. Tôi đánh vần nhé, FAMILYSERVICES.org. Vâng, và quý vị cũng có thể gọi vào số điện thoại là 713-861-4849. Philly rất là cảm ơn cô Nguyệt. Cô Nguyệt hôm nay đã giúp con thông dịch rất nhiều. Cảm ơn cô. Dạ, cảm ơn Philly. Dạ, xin kính chào quý khán giả của đài Van TV. Thank you, Erin, again for being here. Oh, thank you so much for having me on the show today. Vâng, kính thưa quý vị, là Philly xin chúc quý vị một ngày thật là vui vẻ và hạnh phúc. Philly xin hẹn gặp lại quý vị kỳ sau trong chương trình Gia đình và Xã hội. Xin kính chào quý vị.